bài được đòn mà lực đòn mà nó lớn không à pi máy đây về đêm ơi này cua yang này đi miền kẹp đi nè làm mà lâu rồi làm lâu rồi món đốt là món sre đốt chiết thôi luộc món làm lên ăn tịch thôi mà lên sre bán sre sre bông phô ơi nè hả ngành nè nghe này mọt đang ngành cho mong nghe đang slom chu thiên prai cái đang bột sang ăn prai ăn cài nó ngay đang này sre sót nè bông phô nè mình kim mi đó đi nè rau đập bát đi đó bị lâm sạch sạch chứ là rau prai bán phần năng đấy sre sót bông phô nha nha